Ở cuối tập 23, Phương Lâm cùng Giải Đông Lai đã chiến với nhau một trận hết sức quyết liệt. Thế nhưng, do chênh lệch cảnh giới, Phương Lâm có chút yếu thế. Tuy nhiên, anh ấy đã tìm ra được cách để phá đấu long đại trận. Theo lời Vương Lâm, càng cách xa, tên kia càng yếu hơn. Bởi vậy, sau một đòn khi nãy, Phương Lâm chính mình đã chủ động bị công kích và lùi ra xa bên ngoài, khiến tên kia suy giảm thực lực. Nghe Vương Lâm nói như thế, Giải Đông Lai có chút giật mình, hắn cũng không hiểu vì sao đối phương lại phát hiện ra chuyện này. Còn Vương Lâm, anh ấy rất nhanh đã phóng người lên không trung, cùng tên kia giao chiến tiếp. Thế nhưng lần này, anh ấy lại không công kích quyết liệt. Thay vào đó, Phương Lâm liên tục tránh né công kích của tên kia và bay xung quanh đại trận. Sau một hồi, công kích của Giải Đông Lai hoàn toàn trượt hết. Cùng với đó, hắn ta cũng trở nên suy yếu dần. Bởi thế, sau một hồi, tên kia đã nhận thua. Nhìn Vương Lâm, hắn ta nói: "Ta nhận thua, từ nay về sau, tất cả nguyện theo hiệu lệnh của ngươi, đây là trưởng giáo lệnh của Đấu Tà phái." Vừa nói, hai tay hắn vừa run rẩy, lấy ra một cái lệnh bài về phía trước. Thế nhưng, thân thể hắn bất chợt hóa thành kiếm quang, phóng về phía Vương Lâm. Thấy phi kiếm đang phóng tới, Phương Lâm liền một tay bắt lấy. Sau đó, anh ấy liền bẻ nát nó, khiến nó hóa thành cát bụi. Theo phi kiếm vỡ nát, thân thể tên kia cũng liền tan biến trong hư vô. Còn Vương Lâm, thân hình anh ấy cũng liền phóng lên trời cao. Phía dưới, chứng kiến cảnh tượng này, mọi người vui mừng. Ngay lập tức, tất cả liền đi lên phía trên đại trận kia và đứng ở đầu rồng. Sau đó, khi thân ảnh Vương Lâm đáp xuống, họ liền không người hành lễ cung kính nói: "Cung nghênh trưởng giáo." Nghe vậy, Phương Lâm nhìn Thượng Quan Mặc, thanh âm anh ấy lạnh lùng nói: "Bắt đầu từ hôm nay, ngươi là trưởng giáo của Đấu Tà phái." Nghe vậy, Thượng Quan Mặc liền gật đầu, còn Vương Lâm, anh ấy nhìn tên kia nói tiếp: "Chuẩn bị cho ta một gian mật thất, ta muốn bế quan." Dứt lời, anh ấy liền kéo Lý Mộ Uyển hướng vào bên trong Đấu Tà phái mà đi, lướt nhanh thân hình về phía xa, nắm tay Vương Lâm. Lý Mộ Uyển giờ đây đã có thể nở một nụ cười vui vẻ. Còn Vương Lâm, anh ấy nhẹ nhàng nói: "Đợi ta bế quan xong sẽ đưa cô trở về." Nghe vậy, Lý Mộ Uyển cũng dịu dàng nói lời cảm ơn với nam nhân kia. Sau đó, hai người cứ thế cùng nhau tiến vào sâu bên trong một gian mật thất. Nhìn Lý Mộ Uyển, Phương Lâm nói một vài lời ngắn gọn rồi mới quay đầu đi vào bên trong. Thấy thế, Lý Mộ Uyển cũng đi ra bên ngoài. Bên trong gian mật thất, Phương Lâm lấy ra vô số túi trữ vật mà mình lấy được. Anh ấy xem qua một lượt, vô tình có một bức tranh làm anh ấy hứng thú. Ngay lập tức, Phương Lâm cũng liền lấy nó ra, xem qua một lượt, anh ấy liền mang pháp bảo cất đi. Cuối cùng, anh ấy lấy ra một thanh phi kiếm. Sau đó, rót vào đó một đạo thần thức, Phương Lâm cũng liền tế luyện nó. Bất chợt, trong lúc tế luyện, Phương Lâm như nhớ ra vài chuyện. Suy nghĩ một hồi, Phương Lâm cũng liền để ma đầu trở ra. Rất nhanh, anh ấy nhìn tên kia lạnh lùng nói: "Tu vi của ngươi đã khôi phục đến mức độ nào rồi?" "Vừa đủ tới trúc cơ hậu kỳ, nếu không phải kiếm linh cứ tranh đoạt với ta thì chắc chắn có thể khôi phục tới kết đan kỳ." Thế nhưng, Phương Lâm nghe vậy chỉ lạnh lùng, ánh mắt trở nên dữ tợn. Thấy thế, tên kia sợ hãi, nó cũng liền nói ra tất cả. Còn Vương Lâm nhìn nó, anh ấy lạnh lùng quát: "Thôn phệ bao nhiêu hồn phách thì nhả ra đây cho ta." Nghe vậy, ma đầu sợ hãi, nó liền làm theo lời Vương Lâm. Xong xuôi mọi việc, Vương Lâm liếc tên kia một cái khiến nó sợ hãi. Tiếp theo, Vương Lâm cũng nhanh chóng bắt tay vào tu luyện. Cũng trong lúc đó, ở tại một gian mật thất khác, Lý Mộ Uyển cũng không nhàn rỗi, nàng cũng đang luyện chế đan dược. Thời gian qua đi, Vương Lâm rất nhanh đã hồi phục lại, chậm rãi mở mắt, trên người anh ấy liền tỏa ra một vầng hào khí mạnh mẽ. Sau đó, Vương Lâm rất nhanh đã liền đi tới gặp Lý Mộ Uyển. Nhìn nữ nhân kia, thanh âm anh ấy vang lên nói: "Đi thôi, ta đưa cô về nhà." Nghe thế, ngón tay Lý Mộ Uyển chợt run lên, nàng nhỏ giọng đáp: "Huynh thực sự muốn đưa ta trở về sao?" Phương Lâm né tránh ánh mắt của Lý Mộ Uyển, gật đầu. Lý Mộ Uyển mỉm cười, nàng nhẹ nhàng nói: "Cho ta 3 ngày có được không?" Nghe vậy, Phương Lâm lạnh lùng không nói gì, thân hình anh ấy liền phóng lên đầu cự long và tĩnh tọa ở trên đó. Còn Lý Mộ Uyển, nàng thầm nghĩ, 4 năm qua, Phương Lâm đã cứu mình vô số lần, bây giờ mình sẽ làm một chút chuyện nhỏ để trả ơn nam nhân kia. Nghĩ tới đây, Lý Mộ Uyển thân thể khẽ động, ngay lập tức bàn tay khẽ vung lên, thân hình nàng uyển chuyển, sau đó tạo ra một cái trận pháp chiếu vào con rồng quấn quanh núi kia. Nhất thời, khi Lý Mộ Uyển bàn tay vung lên, con rồng kia cũng liền xuất hiện những vệt sáng, từng chiếc vảy cũng ánh lên một màu vàng rực. Xong xuôi, đến khi trận pháp hoàn toàn thành, Lý Mộ Uyển đi về phía Vương Lâm và đưa cho anh ấy một cái bình ngọc. Nhận lấy nó, Vương Lâm ngạc nhiên, không nói thêm gì, anh ấy cùng Lý Mộ Uyển liền phóng người đi về phía xa kia. Thời gian trôi qua, hai người rất nhanh đã trở lại rừng trúc nơi môn phái của Lý Mộ Uyển tọa lạc. Nhìn nữ nhân kia, Vương Lâm nói: "4 năm trước, ta từng hứa sẽ bảo vệ cho cô được an toàn. Bây giờ, ta đã hoàn thành lời hứa của mình. Từ nay về sau, chúng ta không còn liên quan gì đến nhau." Đến đây thì hết tập 24 tập cuối phần 1 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.